chính trong tuần, Ngân hàng Thế giới hạ dự báo tăng trưởng toàn cầu từ 4,1% xuống còn 2,9% trong năm 2022, đồng thời nhận định thế giới đang bước vào một giai đoạn tăng trưởng yếu và lạm phát cao. Tiền đổ vào ETF Đông Nam Á cao nhất 8 năm, nhắm chủ yếu đến Việt Nam. Đối phó lạm phát kỷ lục, Ngân hàng Trung ương châu Âu xác nhận sẽ tăng lãi suất trong tháng 7 tới và dự báo sẽ tăng tổng cộng 150 điểm cơ bản cho tới tháng 12 năm 2022. Kính chào quý nhà đầu tư đã đến với bản tin tuần của chứng khoán NH Việt Nam. Quý vị vừa điểm qua một số tin tức chính trong tuần vừa rồi. Và sau đây thì xin mời anh Hoàng có thể tổng kết diễn biến thị trường chứng khoán trong tuần qua. Thị trường biến động rất là mạnh trong tuần qua. Trong ngày thứ ba đầu tuần thì tưởng chừng như đã có thời điểm mà VN Index thất bại tại ngưỡng 1.300 điểm khi mà giảm tới 30 điểm. Tuy nhiên thì thị trường đã có sự hồi phục một cách thần kỳ khi mà chuyển sang tăng điểm chỉ trong khoảng 40 phút cuối phiên. Trong ngày sau đó thì VN Index vượt khỏi ngưỡng 1.300 điểm và cứ tưởng đó sẽ là động lực để VN Index lên tiếp một tầm cao mới. Nhưng áp lực bán tại vùng trên 1.300 điểm quá lớn đã khiến cho VN Index giảm mạnh trong ngày thứ 6 cuối tuần xuống dưới ngưỡng 1.300 điểm. Đóng cửa tuần thì VN Index giảm 3,9 điểm, tương đương với mức giảm là 0,3%. Tuy nhiên thì thị trường vẫn có sự phân hóa rất là mạnh. Dòng tiền đổ dồn hết vào nhóm dầu khí như là gas, PVD hay là PVS. Nhóm thép thì cũng có diễn biến khá tích cực với mức tăng tương đối tốt. Còn lại thì đa phần các nhóm ngành khác chỉ tăng hoặc là giảm nhẹ. Thanh khoản thì tiếp tục tăng 1,7% so với tuần trước. Tuy nhiên thì dòng tiền có vẻ vẫn dồn hết cả vào nhóm dầu khí. Một vài nhóm ngành khác cũng có thanh khoản tăng như là dược phẩm, xây dựng và bán lẻ. Trong khi đó thì hai ngành trụ cột của VN Index là ngân hàng và bất động sản thì lại có thanh khoản giảm khoảng 10%. Vậy tình hình mua bán của khối ngoại cũng như là diễn biến về lãi suất tỷ giá trong tuần qua như thế nào ạ thưa anh? Trong tuần qua thì khối ngoại tiếp tục mua dòng với giá trị là 879 tỷ. Các mã được mua nhiều là quỹ ETF VN Diamond, Bình Sơn, Đạm Phú Mỹ, Masan và PNJ. Trong khi đó thì các mã bị bán nhiều là Hòa Phát, Novaland, Zimadev và VIX. Lãi suất và tỷ giá thì không có nhiều biến động. Cụ thể là lãi suất qua đêm liên ngân hàng tăng nhẹ 4 điểm cơ bản lên mức là 0,42%. Lãi suất trái phiếu chính phủ kỳ hạn 3 năm không đổi ở mức là 2,22% một năm. Tỷ giá thì giảm nhẹ 10 đồng xuống mức là 23.020 đồng và 23.330 đồng cho chiều mua và bán. Và đây là lần đầu tiên mà tỷ giá giảm sau 5 tuần liên tiếp. Vâng, xin cảm ơn anh. Vậy không biết là trong tuần này sẽ có những thông tin gì ảnh hưởng đến thị trường mà nhà đầu tư cần phải chú ý không ạ? Trước hết thì trong ngày thứ 5 tuần này sẽ là ngày đáo hạn phái sinh. Tuy nhiên thì theo quan sát của chúng tôi thấy trong khoảng vài tuần trở lại đây thì thị trường cũng không có nhiều biến động trong cái ngày đáo hạn phái sinh này lắm. Ngoài ra thì giá dầu thế giới cũng đã tăng liên tiếp trong tuần vừa qua và hiện tại thì đã vững vàng ở mức là trên 120 USD một thùng rồi. Như vậy thì giá dầu thế giới đã tăng khoảng 58% kể từ đầu năm và tăng khoảng 70,4% trong vòng một năm qua. Giá dầu trong nước thì cũng đã có 5 lần điều chỉnh tăng liên tiếp và rất có thể là giá dầu trong nước sẽ tiếp tục tăng trong một vài ngày tới. Tất nhiên là so với nhiều nước phát triển khác thì lạm phát tại Việt Nam vẫn đang được kiểm soát tương đối là tốt và dự đoán là lạm phát của Việt Nam trong năm nay chỉ tăng khoảng trên 5% thôi. Vẫn là thấp hơn rất là nhiều so với cả cái mức khoảng trên 8% tại EU và Mỹ. Có hai lý do để giải thích cho điều này. Thứ nhất là nhiều loại mặt hàng ở Việt Nam thì đang được sự kiểm soát của chính phủ. Ví dụ như là điện và nước thì đã không tăng giá trong một khoảng thời gian rất là lâu rồi. Và thứ hai là kể cả với giá xăng dầu bán lẻ thì mới chỉ tăng khoảng tầm 38% kể từ đầu năm thôi. Vẫn là thấp hơn khá là nhiều so với mức tăng 58% của giá dầu thế giới. Vâng, đó là những nhận định của anh về tình hình lạm phát của Việt Nam. Vậy thì với diễn biến của thị trường chứng khoán trong tuần vừa rồi thì anh nhận định thị trường ở hiện tại sẽ như thế nào ạ? Theo chúng tôi thấy thì cái áp lực bán tại vùng 1.300 điểm hiện tại đang rất là lớn. Thứ nhất là VN Index thì đã có khoảng 10 phiên giao dịch quanh cái ngưỡng 1.300 điểm rồi. Đã có những thời điểm mà chúng ta tưởng chừng như là VN Index thất bại tại ngưỡng 1.300 điểm này rồi. Đó là vào phiên thứ 3 tuần trước khi mà VN Index giảm mạnh tới 30 điểm trong cái ngày này. Trong cái ngày sau đó khi mà VN Index vượt lên trên khỏi vùng 1.300 điểm thì cái mức đóng cửa của ngày đó vẫn thấp hơn so với cả mức giá cao nhất rất là nhiều. Và điều này cho thấy rằng cái áp lực bán tại vùng trên 1.300 điểm nữa cũng là vô cùng lớn. Và một điểm quan trọng thứ ba nữa đó là thanh khoản ở thời điểm hiện tại đã thấp hơn so với ngày xưa rất là nhiều rồi. Nếu mà không tính giao dịch thỏa thuận thì giao dịch khớp lệnh trên sàn HOSE
Trung bình trong quý 1 là vào khoảng tầm 24.300 tỷ và hiện tại thì chỉ rơi vào khoảng tầm 13.500 tỷ thôi. Tức là đã giảm khoảng 44,4% so với cả trước đó rồi. Và với cái mức thanh khoản ở thị trường vào thời điểm hiện tại thì việc index có thể lên lại các cái vùng cao mới là việc gần như là không thể. Vâng, vậy theo quan điểm của anh thì câu hỏi duy nhất cần đặt ra bây giờ có lẽ chỉ là thị trường có thể hồi phục đến đâu thôi, đúng không ạ? Vâng, thì đúng như Nga nói, và trong các cái kịch bản cơ sở mà chúng tôi đã đưa ra ấy, thì cái ngưỡng kỳ vọng của chúng tôi tiếp tục là khoảng tầm từ 1.300 điểm đến 1.330 điểm. Và cái mức cao nhất của VN Index tại con sóng hồi lần này thì đã là khoảng tầm 1.315 điểm rồi. Trên thị trường chứng khoán thì mọi người có một câu nói đùa rất là hay, đó là tăng thì lâu chứ giảm thì mấy. Mọi người có thể nhìn lại lịch sử của thị trường chứng khoán để thấy rằng khi mà thị trường vào các con sóng tăng ấy, thì thời gian tăng nó sẽ kéo dài. Thông thường thì ít cũng phải vài tháng và thậm chí có thể lên tới 1-2 năm. Ví dụ như là con sóng tăng trong cái đợt dịch Covid xảy ra đến thời điểm hiện tại chẳng hạn, đã kéo dài khoảng tầm hơn 2 năm rồi. Còn ngược lại, khi mà thị trường đi vào xu hướng giảm ấy, thì cái thời gian giảm có thể sẽ rất nhanh, chỉ khoảng tầm từ 1 đến 2 tháng thôi. Và do đó thì cái nhịp giảm sau con sóng hồi này có thể sẽ tiếp tục là rất nhanh và rất sốc. Và rõ ràng ở thời điểm hiện tại thì thị trường đã đi vào cái vùng rủi ro rất là cao rồi. Và chiến lược đầu tư của chúng tôi ở thị trường hiện tại thì vẫn như là chúng tôi đã nhận định trong thời gian gần đây thôi. Tiếp tục là canh bán khi mà thị trường tăng và hạn chế mua vào ở thời điểm hiện tại. Vâng, rất cảm ơn những nhận định và chia sẻ vô cùng giá trị của anh ạ. Với những nội dung vừa rồi từ chứng khoán NH Việt Nam, chúng tôi hy vọng đã mang đến những thông tin hữu ích giúp quý vị có thể xây dựng được chiến lược giao dịch hiệu quả trong tuần này. Bản tin của chúng tôi được phát vào thứ Hai hàng tuần trên kênh YouTube chứng khoán NH Việt Nam. Hãy đăng ký theo dõi kênh và nhấn vào chuông thông báo để có thể đón nhận những thông tin sớm nhất. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong những bản tin tiếp theo.